Bếp nhà Dậu xin chào. Hôm nay mời cả nhà cùng làm một món tráng miệng từ sữa và đường siêu dễ mà rất ngon cùng bếp nhà Dậu nhé. Đầu tiên, làm tan 15g bơ lạc và trộn đều với 15g bột mì. Sau đó cho vào một bịch sữa tươi không đường tương đương 220ml. Một muỗng cà phê đường và 1/2 muỗng cà phê tinh dầu vani, nếu không có cũng không sao. Nấu với lửa nhỏ và khuấy đều tay đến khi hỗn hợp sôi nhẹ và sánh lại là được. Sau đó cho hỗn hợp sữa vào chén sạch và để ngăn mát tủ lạnh 5 phút. Tiếp theo là phần sốt đường caramel. Cho 2 muỗng canh đường và 2 muỗng canh nước vào nồi. Nấu lửa lớn đến khi sôi, đường hơi chuyển màu vàng thì giảm lửa. Trong thời gian chờ đường lên màu thì mình khuấy đều 1 muỗng cà phê bột bắp với 5 muỗng canh nước. Lắc nhẹ nồi cho đường lên đều màu và nấu đến khi đạt màu vàng cánh rắn rồi cho phần bột bắp với nước vào. Khuấy đều và nấu tiếp đến khi sốt có màu trong và dẻo là đạt. Sau đó tráng đều phần sốt vừa làm lên mặt phần sữa lúc nãy rồi cho vào ngăn mát tủ lạnh 20 phút là có một phần tráng miệng từ sữa núng nín béo ngậy thơm ngon rồi nè. Chúc mọi người thành công và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những món ngon khác nhé. Cảm ơn cả nhà.